ba bốn năm sáu thở ra hai tay xuống mặt mình xuống. One, two, three, four, five, six. Từ từ nên thở hai tay nằm gối từ nào hít từ vào môi nực lên mặt thở ra hai tay thở đầu xuống mặt nhìn xuống. Sit bằng từ từ roll your back. Now hít từ vào mặt nhìn lên look up từ từ môi lift your chest. Thở ra từ từ xuống. Now hít từ vào lên. Thở ra từ từ xuống. Lần cuối last one. Now hít từ vào mặt nhìn lên chừng quên chú đấy. Hold is there. One, two, three, four, five, six. Thở ra hai tay thở mặt nhìn xuống. Sit bằng từ từ squeeze your belly, roll your back. One, two, three, four, five, six. Từ từ lưng thẳng hai tay lên cao hai tay chắp tay từ nào hít từ vào thở ra từ từ bên trái slowly từ từ bend your body left side. Nào hít từ vào lưng thẳng cầm center thở ra đôi bên slowly từ từ bên phải right side. Nào hít từ vào thở ra từ từ bên trái left side. Nào hít từ vào một lần nữa thở ra bên phải từ từ xuống hai tay thẳng hai tay chắp tay. Nào hít từ vào thở ra từ từ bên trái dù đây hold is there. One, two, three, four, five, six. Từ nào hít từ vào thở ra đôi bên slowly từ từ chú đấy. One, two, three, four, five, six. Từ từ tay thẳng. Từ nào hít thở ra sang trái twist here, twist left side. Nào hít từ vào hai tay lên thở ra đôi bên slowly từ từ bên phải right side. Nào hít từ vào một lần nữa thở ra sang trái lưng thẳng. Nào hít từ vào lên thở ra từ từ bên phải right side mắt nhìn sau look back. Lần cuối last và nào hít từ vào thở ra từ từ sang trái chừng quên chú đấy hold is there look back. One, mắt nhìn sau. Two, three, four, five, six. Từ nào hít từ vào thở ra đôi bên slowly từ từ. One, two, three, four, five, six. Đầu lên hai tay lên. Từ nào hít thở ra hai tay sang trái từ từ tay xuống đầu xuống. Drop your palm left side. Stretch. One, two, three, four, five, six. Từ nào hít từ vào hai tay lên thở ra đôi bên slowly từ từ hai tay thẳng đầu xuống hít thở bên thuộc right side. One, two, three, four, five, six. Hai tay lên mắt lên thẳng. Từ nào hít thở ra tay trái cấp sáu quỳ tay xuống cấp tay tay phải lên mông xuống mắt nhìn lên. One, two, three, four, five, six. Đầu lên hai tay lên.
Để nó hít thở ra đôi tay nhé, tay phải cấp 6 đến từ từ tay trái lên, drop your right palm. 1 2 3 4 5 6. Hai tay lên, mặt nhìn thẳng. Để nó hít từ vào, hai tay đăng thái, lưng thẳng, mắt nhìn lên. Thở ra cúi xuống, hai tay sau lưng, hai tay đăng thái, mắt nhìn xuống. Interlock your finger. Một lần nữa, nào hít từ vào, lên hai tay đăng thái, mắt nhìn lên, look up, stretch your arm, stretch your shoulder. Thở ra từ từ cúi xuống, bend forward, hai tay sau, hai tay đăng tay, tay lên cao, lift your hand as much as you can. Lần cuối last, for now hít từ vào, hai tay lên, hai tay đăng tay, chừng quên chiều đấy, hold it there, 1, tay thẳng, lưng thẳng, straight your arm, 2 3 4 5 6. Thở ra, hai tay sau lưng, hai tay đăng tay, từ từ cúi xuống, bend forward, 1 2 hít thở bên thuận, 3 4 5 6. Đầu lên, hai tay lên, lần cuối last one, you know, hít từ vào, tay thẳng, thở ra cúi xuống, bend forward, hít thở bên thuận, cầm xuống, nụp xuống. 1 2 3 4 5 6. Ok, đầu lên, hai tay lên, thở ra hai tay xuống, chân thẳng, relax, left chân, thở lỏng. Ok, từ từ trục chân thẳng, lưng thẳng, hai tay lên cao, từ nó hít từ vào, thở ra cúi xuống, bend forward, chân thẳng, lưng thẳng. Một lần nữa, nào hít từ vào, lên, thở ra từ từ cúi xuống, chân thẳng. Nào hít từ vào, lên, thở ra, bend forward, slowly từ từ cúi xuống. Lần cuối last, for now hít từ vào, hai tay lên, thở ra từ từ cúi xuống chỗ đấy, hold it there, chân thẳng, mũi chân lên, slowly từ từ lift your toe up, 1 2 3 4 5 6. Đầu lên, hai tay lên, then now hít thở ra bên trái, slowly từ từ left side. Now hít từ vào, lên, hai tay lên từ từ tiếp, thở ra bên phải, tay trái chân phải nằm bàn chân. Now hít từ vào, lên, thở ra slowly từ từ bên trái, left side, lift your chest. Now hít từ vào, hai tay lên, thở ra đôi bên, slowly từ từ cố lên. Lần cuối last, for now hít từ vào, thở ra từ từ bên trái, dù đây, hold it there, twist here, mắt nhìn sau, 1, look back, 2 3 4 5 6. Hai tay lên, then now hít thở ra đôi bên, slowly từ từ bên phải, right side, 1 2 3 4 5 6. Hai tay lên, then now hít thở ra hai tay xuống, chân phải cặp chân trái thẳng, lưng thẳng, hai tay lên, then now hít thở ra cúi xuống, bend forward, chiều đấy, 1 2 3 4 5 6. Hai tay lên, để nó hít thở ra tay trái xuống, mầm lên, xoay quay, mầm lên cao, chiều đấy, hold it there, 1 2 3 4 5 6. Từ từ mầm xuống, hai tay lên, để nó hít thở ra, tay phải xoay tay, hai tay đăng tay,
cùi xoang, bend forward, hai tay đăng tay, interlock your finger. Slowly từ từ, mắt nhìn xuống, chủ đây. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đầu lên hai tay lên. Then now hít thở ra slowly từ từ sang phải. Mắt nhìn sau, nằm gót chân cô. 1, grab your ankle, twist here. 2, 3, 4, 5, 6. Hai tay lên. Then now hít thở ra hai tay xuống chân thẳng. Lật chân. Đôi chân slowly từ từ chân chạy cấp chân phải thẳng. Hai tay lên. Then now hít từ vào. Thở ra cùi xoang bend forward. 1, 2, 3, 4, bàn chân thẳng. 5, 6. Hai tay lên. Then now hít từ vào. Thở ra tay phải xuống. Mom lên. Drop your right palm. Lift your hip up. Lift your chest. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ mông xuống. Hai tay lên. Then now hít thở ra. Tay chạy xoay tay. Hai tay đăng tay. Cúi xuống. Mắt nhìn xuống. Bend forward. 1, 2. Tay chạy xoay tay. 3. Cúi xuống. Chân thẳng. 4, 5, 6. Hai tay lên. Then now hít từ vào. Thở ra sang chạy nằm gót trên. Tay chạy xuống. Lưng thẳng. Mắt nhìn sau. Twist here. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hai tay lên. Then now hít từ vào. Thở ra hai tay xuống chân thẳng. Lật chân lật tay. Relax. Ok, đến từ từ hai chân cặp sáu, từ từ mâm xuống, nói xuống, lưng thẳng, sit over your heels, sit in Vajrasana, lưng thẳng, hai tay lên cao nhé, then now hít từ vào, hai tay đăng tay, interlock your finger, then now hít, thở ra, slowly từ từ bên trái, mắt mình lên, chủ đấy, bend your body, left side, 1, 2, hai tay thẳng, mắt mình lên. 3, 4, 5, 6. Then now hít từ vào slowly từ từ thở ra đôi bên từ từ. 1, hai tay thẳng. 2, 3, 4, 5, 6. Hai tay lên. Then now hít thở ra bên trái tay phải nằm gối trái. Tay trái sau lưng thẳng. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hai tay lên. Then now hít thở ra từ từ bên phải. Mắt nhìn sau. Right side. 1, 2, nhìn tay phải. 3, 4, 5, 6. Đầu lên hai tay lên. Mắt nhìn lên. Then now hít từ vào tay thẳng. Look up. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thở ra hai tay xuống. Em bé hít thở bên thuận thả lỏng. Relax in child pose. 1, từ từ tay thẳng. 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ mèo mắt nhìn thẳng. Come to cat cow. Lưng thẳng. Từ từ nhé, slowly từ từ đầu lên, then now hít từ vào, lưng xuống, đầu lên, bend your back, roll your shoulder. Thở ra, hai tay thẳng, đầu xuống, mắt nhìn xuống. Sit, tung squeeze your belly here. Now hít từ vào, từ từ lưng xuống, đầu lên, mắt nhìn lên. Thở ra, từ từ xuống, cô lên try. Now hít từ vào, lên hai lần nữa, 2 more.
thò ra từ từ xuống. Now hít từ vào lên, look up, mắt nhìn lên. Thò ra từ từ xuống. Now hít từ vào, mắt nhìn lên, chừng người chiều đấy. Hold it there. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thò ra từ từ xuống, đầu xuống. Sit bằng hop bằng hunch your back. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ mặt lên thẳng, mầm xuống em bê. Từ nào hít thở ra child pose, đầu xuống, mặt lên xuống. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ đầu lên, quỳ lên, slowly từ từ. Hai tay lên cao, từ nào hít từ vào, thở ra, mầm lên xuống, uốn cong lưng cô back, arch back, push your hip forward. Nào hít từ vào, đầu lên, thở ra, hai tay sau, tay lên nhá, đầu xuống, tay lên cao, mầm lên. Nào hít từ vào, lên, hai tay chắp tay, thở ra, uốn cong lưng cô back, arch back, cô lên slowly từ từ. Thở ra, hai tay xuống, tay lên cao, đầu xuống. Rồi tốt, lift your hand. Now hít từ vào, hai lần nữa, two more. Thở ra, slowly từ từ, hai tay chắp tay, uốn cong lưng, both palm press together. Now hít từ vào, thở ra, cúi xuống, slowly từ từ cô. Đầu xuống, mầm lên, slowly. Now hít từ vào, lên một lần nữa. Thở ra, hai tay chắp tay, uốn cong lưng cô back, arch back, mầm lên chuột, push your hip forward. Now hít từ vào, thở ra, cúi xuống, slowly từ từ cô lên tay, lên cao. Lần cuối last one. Now hít từ vào, hai tay lên. Thở ra, slowly từ từ chắp tay, uốn cong lưng cô back, giữ đây, hold it there. 1, 2, từ từ nhá, slowly. 3, 4, 5, 6. Từ nào hít thở ra cúi xuống, hai tay đăng tay, interlock your finger, hai tay đăng tay cao lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ đầu lên, hai tay lên. Từ nào hít thở ra, hai tay xuống, mèo. Từ từ quay ngược, mầm lên, quay ngược. Hít thở bình thường. 1,